Nếu chị còn muốn có học viên thì chị đừng quay cái mặt em lên. Sau hơn 1 năm làm việc ở đây á, hả thì em thấy em thích nhất là cái buổi training của chị Annie á, là thường là một tuần mình sẽ có một buổi training là khoảng 1 tiếng rưỡi thôi, mà thực ra là không có training con khỉ gì hết á. Thế vô là toàn ngồi ăn rồi uống rồi gọi đồ ăn xong rồi ngồi tám không à, chứ không có làm gì hết trơn á. Nhưng mà mình rất là thích cái buổi ngày hôm đó. Trong một tuần là mình chỉ chờ đúng cái ngày hôm đó để được gặp mọi người, được gặp chị Andy và được gặp mấy bạn ở trong văn phòng thôi. Mỗi ngày đi làm có một niềm vui khác nhau. Ví dụ hôm nay em có một lớp nhóm, trong lớp đó có một anh học viên. Bình thường thì ảnh không chịu nói gì hết, nhưng mà hôm nay khi mà sau 4 tuần học thì ảnh đã ngồi và giải thích cho bạn học của ảnh sự khác biệt của uống thuốc, tiêm thuốc, hít thuốc và hút thuốc. Hết rồi. Hôm bữa em được một anh sinh viên mời đi ăn đám cưới. Ở trong đám cưới ảnh có phát biểu một bài, em nghe là em biết chắc chắn vợ anh viết cho anh chỉ cần đọc từng chữ từ tờ giấy ra thôi, anh viết lên tay. Cái xong rồi mọi người ở dưới kiểu ồ wow, ông này nói tiếng Việt giỏi quá, xong rồi vỗ tay rần như nè. Nhưng mà em nghĩ em đang định về nhà em hỏi anh là có phải vợ anh viết cho anh hay không, nhưng mà sau đám cưới anh không đi học nữa. Chuyện vui của em ngày hôm nay hả? Trưa nay em có dạy một cái chú nói hơi chậm nhưng mà chú cũng biết khá nhiều từ. Xong rồi hôm nay là em dạy một cái bài về bệnh. Xong rồi em hỏi chú là chú có biết tên bệnh nào không? Thay vì những bệnh như đau đầu hoặc là đau bụng em phải liệt kê ra thì chú suy nghĩ một hồi, xong chú bảo tiêu chảy. Hả? Thiệt hả chú? Tiêu chảy hả? Là tại vì em cũng không có chắc là chú nói đúng cái từ đó, xong chú còn diễn tả hành động.